Ôi giời. Thế mà sút anh ạ. Hoàng Anh quả đấy hơi chậm chân đấy. Ra là anh nghĩ là quả đấy mày sút rồi đấy, anh nghĩ là mày lại đừng đá, đừng cắt ngang gôn vậy em ơi. Hay rồi. Thả bóng này. ôi giời ơi. Sao lại để quay ngược lại. Phải bỏ đấy. Cái tay còn chạm tay em đấy là thời kỳ nó tươi kìa. Để đây rồi. Hoàng ơi đừng đá như thế em. Ở đây. Chắc lại có thích làm gì làm không? Để đi đâu? Em đến dưới này, tôi lo dưới thôi. Hoàng kéo lên.
triển khai sửa lên đi chứ còn vội nữa đâu. Thắng ơi, chắc là thắng ơi. Đấy ơi nó. Khó quá thì dập lại phối hợp đi, đâm mất bóng thì đâm làm gì? Đi qua được thì qua luôn một phát, không thì vậy dập lại mà đá mà chạy tiếp đi. Một người ra ngoài kìa. Đây, vòng vào trong này. Nhả cho em đi. Em làm chạy lại em gọi rồi. Ghê nó. Mày nói trước rồi. Lên mà chỉ có nhả lên sớm thì đã.
Mới phải nhả không? Không vào giữa đi. Ra đã đè mặt rồi chứ không vào giữa. Xong rồi thắng rồi. Thôi. Bắt sau này Hậu ơi, bắt sau này. Ôi giời. Bỏ đi, bỏ đi. Đấy, nhá. Anh tính đâu thắng em không mà. 14 phút anh ạ. 14 phút ạ.
phá đấy, phá. Máy rồi, bỏ đi. Thì phải nhìn ra ngoài cái. Cánh bị ve rồi. Không hoang lên đây này. Không hoang lên đây. Lớn quá. Hay quá nhỉ. Bình tĩnh rồi đà lém mình để đá quân á. Mình đang thắng 4-2 hả? Không, cái tình huống đấy mình đang bị động, người đang ở dưới cả. Chưa lên được. Ồ. Ui giời. Hay rồi, thắng hay quá. Tôi thắng ơi. Đỡ lại đi mà quay. Đúng rồi. Hay quá. Về cho ra, đúng rồi. Nhìn cánh này này. Nhìn rộng ra, sâu đây. Đây, táp ở dưới này. Rồi góc đi. Góc đeo đâu? Biết mà. Hoàng ơi, Hoàng ơi. Đấy. Kìa. Kìa, Khánh chưa? Rồi. Quay về nhà phá rồi. Anh ơi, đặt lại con đẹp bên kia. 20 anh ạ.
Qua nhỉ. Đi. Gọi trứng này, đấy là phải chua mà chứ. Con. Hay đấy. Nhiều quá rồi. Nhắm bóng đi. Rồi, ta nhập cổ kia bạn. Vô đi bạn ơi. Đá đại đi. Đang mất thế trận đấy. Mất thế trận rồi. Chuyển sang chuyển người không đủ chút để vui vào đâu. Lùi đi. Anh em nhà top 1 lại chán thật đấy, nhà cả mắt rất là. Tốt. 4 quả luôn. Đi vào. Hải ơi. Hải ơi người chạy. Ôi, có gấp. Hải đuổi đi. Có.
Nam ơi. Út. Đừng giữ bóng lâu. Rồi. Sút. Sút. Ôi. Sút. Sút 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 sút. Rồi, Nam trái rồi, cầm trái rồi. Xuống rồi, quay. High five. Về cái nhá, vào đây hỗ trợ cái. Ai vào cái khoảng này đi. Hết. Hai kìa. Mẹ mày nó sút nhau với trường với chân ra bố mày đang đầu rồi. Mẹ tay này mà vẫn còn túy nguyên đây này. Tao sút cho ông Thịnh một phát tăng ạ. Không nên nghỉ luôn.
Theo đi lấy áp lực đi. Hey!